còn đến đây làm gì nữa? Anh về đi. Ông là một người đê tiện, tôi không muốn nhìn thấy mặt ông nữa. Ông về đi. Bà Khánh, bà hãy chơi nữa đi. Bà hãy chơi nữa đi. Bà có biết tại sao tôi trở thành đi tìm? Bà có biết tại sao tôi ném cuộc đời mình vào thầm đau tràn lời thương cảm. Cô ra đi còn tôi quay về, tôi thui giữa canh sương rồi đêm nhớ đêm thương qua từng giấc mộng canh trường. Mà sợ cô rơi vào cạm bẫy xa quá. Người ta nói trong mỗi mối tình gian dở, người đàn bà chịu đau khổ nhiều hơn. Nhưng đối với tôi khi yêu đã là đau khổ, ai đủ bình tâm gian dở chi li. Mà hãy về đi. Vậy mà du duyên với bà đi, chúc bà trăm năm hạnh phúc. Em đi, anh ơi xin chờ. Em
trong ta chẳng xa buồn cùng anh ai hồn ai không nhớ.